Chào mừng các bạn đến với kênh Kiến Thức, kênh chia sẻ kiến thức đồ họa và những tin tức mới nhất. Các bạn đừng quên nhấn like cộng đăng ký kênh để theo dõi video mới nhất nhé. Sau đây chúng tôi xin chia sẻ tin tức mới nhất, nóng nhất ngày hôm nay như sau. 2 sản phẩm xuyên tâm liên giả mạo nội dung kháng Covid-19. Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế vừa phát hiện 2 sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe viên uống giả mạo nội dung kháng Covid-19. Theo phản ánh đến đường dây nóng của Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế, hiện nay trên thị trường đang xuất hiện 2 sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe viên uống xuyên tâm liên CV19 có logo toàn lộc vỏ hộp màu đỏ và sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe viên uống xuyên tâm liên CV19 có logo nhất lộc vỏ hộp màu xanh, đều ghi có công dụng kháng virus, kháng Covid-19, kháng viêm, điều trị đau họng cảm cúm và nhiễm trùng đường hô hấp, phòng chống Covid-19. Trước thông tin nêu trên, Cục An toàn Thực phẩm khẳng định 2 sản phẩm có đặc điểm và công dụng nêu trên chưa đăng ký bản công bố tại Cục. 2 sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe như trên là giả mạo. Trong khi Cục An toàn Thực phẩm đang phối hợp với các cơ quan chức năng để xử lý, Cục An toàn Thực phẩm cảnh báo không có bất kỳ loại thực phẩm chức năng thực phẩm bảo vệ sức khỏe nào chữa được Covid-19 hay kháng Covid. Không có bất kỳ thực phẩm chức năng thực phẩm bảo vệ sức khỏe nào được phép ghi công dụng điều trị bệnh. Người tiêu dùng phát hiện 2 sản phẩm ghi các công dụng và đặc điểm trên không mua, không sử dụng và báo ngay cho cơ quan chức năng gần nhất. Khi có triệu chứng sốt, ho, khó thở cần liên hệ ngay với cơ quan y tế để được hướng dẫn khám, điều trị kịp thời. Doanh nghiệp hiếm hoi còn sản xuất xuyên tâm liên, đủ cấp 1 triệu viên một ngày. Phó giáo sư TS Nguyễn Thế Thịnh, Cục trưởng Cục Quản lý Y Dược Cổ truyền, Bộ Y tế cho hay, Cục đã tham mưu lãnh đạo Bộ Y tế về việc đưa xuyên tâm liên vào hỗ trợ điều trị Covid-19. Đề xuất này đã nhận được sự đồng ý, chấp thuận của Bộ Y tế cũng như Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống dịch Covid-19. Tuy nhiên, tìm trên thị trường sản phẩm đông dược hiện nay, loại thuốc được bào chế từ xuyên tâm liên không nhiều. Lý do là loại thuốc này từng rất quen thuộc nhưng nhiều năm trở lại đây, người dân quen dùng tây dược hoặc dùng thảo dược thay thế. Với thông tin từ Bộ Y tế về công dụng phòng chống Covid-19, nhiều người dân có nhu cầu tìm mua xuyên tâm liên nhưng rất hiếm. Trên website chính thức của Cục Quản lý Dược Bộ Y tế chỉ có một vài đơn vị sản xuất sản phẩm từ xuyên tâm liên, trong đó nổi bật là sản phẩm bào chế dạng viên nén bao phim, đóng mỗi lọ từ 100 đến 200 viên được nhà máy sản xuất thuốc đông dược thuộc CTCP Dược vật tư Y tế Thanh Hóa, lô 456, khu công nghiệp Tây Bắc Ga, TP. Thanh Hóa sản xuất, đơn vị đăng ký sản phẩm là CTCP Dược vật tư Y tế Thanh Hóa, số 232 Trần Phú, TP. Thanh Hóa, ngày 24 tháng 7, trao đổi với Lao động, ông Nguyễn Văn Tuấn, Bí thư Đảng ủy CTCP Dược vật tư Y tế Thanh Hóa Tefaco, cho hay, từ sau khi được cấp phép, việc sản xuất thuốc xuyên tâm liên không được đẩy mạnh vì thị trường tiêu thụ chậm bởi ngày càng có nhiều loại Tây y kháng sinh cao liều, ít người chú ý đến các loại Đông y. Tuy nhiên, công tác phòng chống dịch Covid-19 đang là nhiệm vụ cấp thiết mà toàn Đảng, toàn dân, toàn quân, các cấp chính quyền ra sức thực hiện. Vì vậy, CTCP Dược vật tư Y tế Thanh Hóa sẽ tập trung tốt nhất mọi nguồn lực để nâng cao sản xuất ở mức cao nhất. Việc sản xuất thuốc phải tuân thủ quy trình và quy định gắt gao đã được phê duyệt và được kiểm duyệt của Cục Quản lý Y Dược Cổ truyền Bộ Y tế, từ nguồn nguyên vật liệu, quá trình sản xuất đến tạo ra thành phẩm, phân phối, tiêu thụ, ông Tuấn nói. Cũng theo ông Tuấn, với bề dày kinh nghiệm hơn 60 năm sản xuất thuốc, Tefaco tự tin sản xuất ra được sản phẩm xuyên tâm liên kịp thời, đáp ứng được mong muốn của Bộ Y tế, Cục Quản lý Y Dược Cổ truyền và nhu cầu người dân. Với điều kiện hiện tại, năng lực sản xuất của nhà máy đạt 1 triệu viên một ngày nên có thể đảm bảo nhu cầu. Hiện tại, Tefaco đang đầu tư nghiên cứu, đăng ký thêm một số dạng sản phẩm có hàm lượng xuyên tâm liên cao với mong muốn đáp ứng tốt nhất, kịp thời nhất nhu cầu sử dụng sản phẩm này, cùng với các cấp chính quyền và người dân chung tay chống dịch Covid-19. Theo Phó giáo sư TS Nguyễn Thế Thịnh, Cục trưởng Cục Quản lý Y Dược Cổ truyền, Bộ Y tế, Thái Lan, Trung Quốc và một số nước đã sử dụng xuyên tâm liên và nhận thấy thuốc này có khả năng bất hoạt SARS-CoV-2. Cách đây vài ngày, Thái Lan đã chính thức đưa xuyên tâm liên vào phác đồ điều trị bệnh nhân Covid-19 ở giai đoạn nhẹ và vừa. Họ đã có những nghiên cứu, đánh giá hiệu quả ban đầu. Xuyên tâm liên, thuộc họ Ozo Acantheae, hay còn gọi là công cộc, vùng bút, nguyên cộc, lam khái liên, cây lá đắng, khô đảm thảo, nhất kiến kỷ. Trong tự nhiên, xuyên tâm liên có nguồn gốc từ Ấn Độ và Sri Lanka, sau đó được di thực và trồng phổ biến ở Nam Á, Đông Nam Á, miền Nam Trung Quốc, khu vực Caribe, Trung Mỹ, Australia và châu Phi. Xuyên tâm liên có tác dụng kháng vi sinh vật, vi khuẩn, virus, nấm, ký sinh trùng, chống viêm, oxy hóa, ung thư, được dùng để điều trị các bệnh về gan, sốt, tiêu chảy cấp tính, tăng huyết áp, thủy đậu, bệnh phong, sốt rét, viêm nhiễm, ung thư, tiểu đường. Có thể dùng xuyên tâm liên để phòng lây nhiễm Covid-19 hay không? Mới đây, Bộ Y tế đã cho phép sử dụng vị thuốc xuyên tâm liên trong y học cổ truyền để điều trị Covid-19. Trước thông tin này, nhiều người dân thắc mắc xuyên tâm liên chỉ sử dụng để điều trị hay liệu có thể sử dụng loại thuốc này để dự phòng Covid-19 hay không? Xuyên tâm liên là vị thuốc quen thuộc ở Việt Nam,
Thái Lan, Trung Quốc và một số nước đã sử dụng xuyên tâm liên và nhận thấy thuốc này có khả năng bất hoạt SARS-CoV-2. Dùng trong phác đồ điều trị phối kết hợp Đông và Tây y. Phó giáo sư TS Nguyễn Thế Thịnh, Cục trưởng Cục Quản lý Y Dược Cổ truyền, Bộ Y tế cho biết xuyên tâm liên không xa lạ ở Việt Nam. Từ xa xưa, bộ đội nước ta dùng rất nhiều. Khi ốm đau, cảm cúm, họ đều dùng xuyên tâm liên và khỏi bệnh. Thái Lan, Trung Quốc và một số nước đã sử dụng xuyên tâm liên và nhận thấy thuốc này có khả năng bất hoạt SARS-CoV-2. Cách đây vài ngày, Thái Lan đã chính thức đưa xuyên tâm liên vào phác đồ điều trị bệnh nhân COVID-19 ở giai đoạn nhẹ và vừa. Họ đã có những nghiên cứu, đánh giá hiệu quả ban đầu. Việt Nam đưa vào điều trị COVID-19 loại thuốc này nhằm hy vọng hỗ trợ tốt cho bệnh nhân, giúp họ nhanh khỏi bệnh. Theo PGS Nguyễn Thế Thịnh, xuyên tâm liên là một trong những thuốc dược liệu của y học cổ truyền, trước đây được dùng rất nhiều. Qua các kênh thông tin và đặc biệt xuất phát từ nghiên cứu của Thái Lan, Malaysia, Trung Quốc, trong thời gian vừa qua, Cục Quản lý Y Dược Cổ truyền đã tham mưu lãnh đạo về việc đưa xuyên tâm liên vào hỗ trợ điều trị COVID-19. Đề xuất này đã nhận được sự đồng ý, chấp thuận của Bộ Y tế cũng như Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng, chống dịch COVID-19. Trong phác đồ điều trị phối kết hợp Đông và Tây y, xuyên tâm liên đã chính thức được đưa vào trong vấn đề hỗ trợ điều trị cho bệnh nhân giai đoạn nhẹ và vừa. Nhưng trong quá trình điều trị, chúng tôi vẫn phải tiếp tục nghiên cứu và đánh giá, PGS Thịnh nhấn mạnh. Vị thuốc từng bị lãng quên. Xuyên tâm liên là vị thuốc thanh nhiệt, giải độc thường dùng trong y học cổ truyền. Vị thuốc này đã từng được coi như thần dược của thời bao cấp ở nước ta. Trong bối cảnh kinh tế khó khăn sau ngày giải phóng, ngành y tế thời đó cũng như các ngành khác đã phải đối mặt với tình trạng thiếu thốn đủ thứ. Khi đó xuyên tâm liên được dùng để điều trị nhiều loại bệnh khác nhau. Theo thời gian, cùng với sự phát triển của các loại thuốc tân dược, nhất là các loại kháng sinh thế hệ mới, cái tên xuyên tâm liên dần bị lãng quên. Tuy nhiên, với xu thế sử dụng dược liệu ngày càng phổ biến, các vị thuốc nam đang lấy lại được giá trị của mình, trong đó xuyên tâm liên đã được nghiên cứu nhiều hơn về thành phần hóa học, tác dụng dược lý. Xuyên tâm liên, thuộc họ Ozo Acanthaceae, hay còn gọi là công cộng, hùng bút, nguyên cộng, lam khái liên, cây lá đắng, khô đảm thảo, nhất kiến kỷ. Trong tự nhiên, xuyên tâm liên có nguồn gốc từ Ấn Độ và Sri Lanka, sau đó được di thực và trồng phổ biến ở Nam Á, Đông Nam Á, miền Nam Trung Quốc, khu vực Caribe, Trung Mỹ, Australia và châu Phi. Xuyên tâm liên có tác dụng kháng vi sinh vật, vi khuẩn, virus, nấm, ký sinh trùng, chống viêm, oxy hóa, ung thư, được dùng để điều trị các bệnh về gan, sốt, tiêu chảy cấp tính, tăng huyết áp, thủy đậu, bệnh phong, sốt rét, viêm nhiễm, ung thư, tiểu đường. Hiện nay, sản lượng trồng loại dược liệu này hiện nay còn rất ít và ít được ghi đơn cũng như tham gia trong thành phần của thuốc thành phẩm đông dược. Xuyên tâm liên trồng không khó và rất phù hợp với điều kiện khí hậu, thổ nhưỡng ở Việt Nam. Do vậy, cần có chính sách khuyến khích trồng, bảo tồn, nghiên cứu và phát triển đối với dược liệu này. Bên cạnh đó, chúng ta cần phải quan tâm hơn nữa đến việc nghiên cứu ứng dụng xuyên tâm liên trong điều trị bệnh. Tiến sĩ Trần Minh Ngọc, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Y Dược Cổ truyền, Bộ Y tế cảnh báo, để sử dụng thuốc xuyên tâm liên đúng, người dân không nên tự ý mua về sử dụng, nhất là với mục đích phòng ngừa COVID-19 mà cần thực hiện tốt thông điệp 5K của Bộ Y tế. Chỉ sử dụng thuốc xuyên tâm liên theo chỉ dẫn của các thầy thuốc. Xuyên tâm liên có thể gây ra các tác dụng phụ như chán ăn, tiêu chảy, nôn mửa, phát ban, nhức đầu, sổ mũi, mệt mỏi. Khi dùng liều cao có thể gây sưng các tuyến bạch huyết, phản ứng dị ứng nghiêm trọng, tăng men gan. Bộ Y tế sẽ cấp 1 triệu viên xuyên tâm liên điều trị COVID-19 cho thành phố Hồ Chí Minh. Tuần sau sẽ chuyển 1 triệu viên cho thành phố Hồ Chí Minh. Theo Phó giáo sư TS Nguyễn Thế Thịnh, Cục trưởng Cục Quản lý Y Dược Cổ truyền, Bộ Y tế, xuyên tâm liên là một trong những thuốc dược liệu của y học cổ truyền, trước đây được dùng rất nhiều. Qua các kênh thông tin và đặc biệt xuất phát từ nghiên cứu của Thái Lan, Malaysia, Trung Quốc, trong thời gian vừa qua, Cục Quản lý Y Dược Cổ truyền đã tham mưu lãnh đạo về việc đưa xuyên tâm liên vào hỗ trợ điều trị COVID-19. Đề xuất này đã nhận được sự đồng ý, chấp thuận của Bộ Y tế cũng như Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng, chống dịch COVID-19, PGS Nguyễn Thế Thịnh cho hay. Theo ông, trong phác đồ điều trị phối kết hợp Đông và Tây y, xuyên tâm liên đã chính thức được đưa vào trong vấn đề hỗ trợ điều trị cho bệnh nhân giai đoạn nhẹ và vừa. Nhưng trong quá trình điều trị, chúng tôi vẫn phải tiếp tục nghiên cứu và đánh giá. Tuy nhiên, vấn đề hiện nay là chúng ta chưa có sẵn thuốc để dùng. Vì vậy, Bộ Y tế đang tiến hành thúc đẩy sản xuất thuốc xuyên tâm liên dạng viên để đáp ứng nhu cầu điều trị bệnh nhân COVID-19, PGS Thịnh nói. Theo chia sẻ của Cục trưởng Cục Quản lý Y Dược Cổ truyền, hiện chính thức thì mới chỉ có một công ty đang sản xuất thuốc xuyên tâm liên. Mặc dù đơn vị này được cấp phép từ năm 2010 nhưng ít sản xuất. Trước đây, xuyên tâm liên từng được dùng rất nhiều nhưng sau đó, có nhiều loại thuốc khác, người dân không còn sử dụng xuyên tâm liên, vì vậy các doanh nghiệp sản xuất rất ít. Từ khi có thông tin về tác dụng của xuyên tâm liên đối với bệnh COVID-19, Cục Quản lý Y Dược Cổ truyền đã nhận được sự chỉ đạo của cấp trên về việc tiếp tục sản xuất loại thuốc này. Chúng tôi đang động viên doanh nghiệp sản xuất, trước mắt sẽ cung ứng ra thị trường ở mức độ hỗ trợ cho điều trị COVID-19.
Tuần sau, khoảng 1 triệu viên sẽ được gửi đến thành phố Hồ Chí Minh. Tôi cũng đang đề xuất cấp phép thêm 1-2 công ty để cùng tham gia sản xuất thuốc xuyên tâm liên, Cục trưởng Cục Quản lý Y Dược Cổ truyền cho hay. Việt Nam cần 5 triệu viên xuyên tâm liên, khó đáp ứng ngay. Theo vị chuyên gia này, xuyên tâm liên được sử dụng tùy theo hàm lượng. Các doanh nghiệp sẽ đăng ký với hàm lượng không giống nhau. Xuyên tâm liên có thể chế tạo nhiều kiểu khác nhau, hoặc xay luôn thô rồi đóng chai, hay là tạo chiết với các hàm lượng khác nhau. Liều dùng tùy theo hướng dẫn của từng doanh nghiệp đăng ký, ví dụ viên thuốc 200mg sẽ khác 250mg, 300mg. Cụ thể liệu trình điều trị bình thường của một người khoảng 10 ngày, tức khoảng 100 viên. Hiện Việt Nam có khoảng 50.000 bệnh nhân COVID-19, vậy tương ứng khoảng 5 triệu viên xuyên tâm liên. Do điều kiện dịch, khó có thể đáp ứng ngay số lượng này, nhưng về lâu dài, có thời gian, chúng ta có thể đáp ứng bình thường. Hiện một số doanh nghiệp đang xin đăng ký để sản xuất nhằm tham gia chống dịch. Cục Quản lý Y Dược Cổ truyền sẽ hỗ trợ để có đủ số lượng thuốc phục vụ chống dịch trong thời gian nhanh nhất. Để sản xuất thuốc xuyên tâm liên, nguyên liệu rất quan trọng, không phải lúc nào cũng có sẵn. Hiện tại, chúng tôi dùng nguyên liệu tồn kho là chính. Nguyên liệu tươi có thể ở nước ta phải vào khoảng tháng 9 năm 10 mới có nhiều, chuyên gia này khẳng định. Cảm ơn các bạn đã xem video, chúc các bạn có một ngày thật may mắn, sức khỏe nhé.